Xin chào các bạn, mình là Hưng, đến từ hưng.com. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách bạn có thể tự thiết kế một web thương mại điện tử bán hàng tại Việt Nam từ đầu đến cuối. Và trước khi vào phần nội dung chính của video hôm nay, bây giờ chúng ta sẽ xem qua website bán hàng mà chúng ta sẽ xây dựng nó sẽ trông như thế nào ha. Và trước khi xem video này, hãy xem trang web của chúng ta sẽ xây dựng trông như thế nào. Các bạn có thể tạo trang có những sản phẩm như thế này, sau đó mình sẽ tạo cái trang như thế này và mọi người có thể thêm sản phẩm vào giỏ hàng của họ và họ có thể thanh toán cho bạn thông qua trang web bán hàng của bạn và mua sản phẩm từ trang web thương mại điện tử của bạn bằng cách tiến hành thanh toán và điền thông tin thanh toán ở cột bên trái và kiểm tra lại đơn hàng ở cột bên phải, hình thức chuyển khoản ngân hàng và trả tiền mặt. Vì vậy chúng ta sẽ bắt đầu với các bước đơn giản nhất dành cho bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ bước vào phần đầu tiên. Bước 1, phần đơn giản nhất. Tên miền là tên website của bạn, còn hosting là nơi các file trang web của bạn được lưu trữ. Và đến với giao diện thì chúng ta nhấp vào đường link ở dưới mô tả của video này. Ở đây là phần nhập tên miền, có một cái ô màu trắng ha. Chúng ta nhập cái tên miền, cái tên trang web mà chúng ta muốn đăng ký. Sau đó chúng ta nhấn kiểm tra và đây là kết quả kiểm tra. Thì chưa có ai sở hữu, chúng ta nhấn vào chọn mua và nhấn vào cái nút màu đỏ ở dưới này, tiếp tục đến giỏ hàng. Sau đó chúng ta sẽ được đưa đến cái giỏ hàng của mình ha. Và đây có tên dịch vụ là cái tên miền mà chúng ta vừa đăng ký, thời gian 1 năm và hành tiền. Để khởi chạy trang web thì chúng ta cần thêm một yếu tố nữa, đó là cái gói hosting. Chúng ta có thể chọn web hosting, global web hosting hoặc là business hosting ha. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn đăng ký một cái web hosting. Sau khi nhấn vào web hosting thì chúng ta sẽ đến cái bảng giá dịch vụ ha. Chúng ta có thể chọn 6 tháng, 1 năm, 2 năm, 3 năm, 5 năm. Chúng ta chọn 1 năm theo mặc định. Chúng ta sẽ đăng ký cái gói A này mà bao gồm các thông số ở dưới này ha. Các bạn có thể đọc thêm. Thì chúng ta nhấn vào cái nút đăng ký ở trên này, đồng nghĩa với việc là thêm cái gói web hosting, gói A đó vào giỏ hàng của mình, và chúng ta được chuyển hướng đến cái giỏ hàng kết hợp với cái tên miền lúc nãy chúng ta đã đăng ký. Ở bước 1 thì chúng ta có 2 sản phẩm ở trong giỏ hàng của mình, tên dịch vụ. Còn ở bên cái phần khung thời gian này là cái thời gian mà chúng ta đăng ký ha. Chúng ta đăng ký rồi, ở đây sẽ là hành tiền của mỗi sản phẩm. Còn bên này sẽ là thuế và hành tiền. Chúng ta nhấn vào tiếp tục để đến cái bước thứ 3. Xong bước thứ 3 và đến cái bước kiểm tra thông tin đơn hàng và xác nhận thanh toán ha. Chúng ta có 2 mục. Bạn đã có tài khoản thì nhấn đăng nhập ngay, còn các bạn mới sử dụng thì chúng ta nhập vào thông tin ở cái form này ha, bao gồm các thông tin dựa trên chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân mới của mình ha. Chúng ta có 2 hình thức thanh toán. Chúng ta thực hiện thanh toán online hoặc là thanh toán chuyển khoản đều được. Ở đây chúng ta nhấn vào thanh toán online rồi nhấn tiếp vào đăng ký với sự hỗ trợ của iNet, rồi sẽ xuất hiện cái bảng này. Chúng ta chọn tiếp thanh toán bằng ví Momo ha. Có rất nhiều hình thức thanh toán, chúng ta chọn cái nào mà chúng ta có sử dụng. Thì ở đây demo, ta nhấp vào cái ví Momo sẽ hiện ra cái mã QR này ha.
chúng ta lấy cái Momo và bật lên để quét mã để thanh toán. Còn không thì chúng ta sẽ thanh toán số tiền này bằng hình thức là chuyển khoản ngân hàng ha. Nhấn vào thanh toán chuyển khoản, cũng nhấp vào đăng ký với trợ giúp iNet. Chúng ta sẽ được đưa đến cái đơn hàng đã được đưa vào trạng thái xử lý ha. Chỉ cần chúng ta thanh toán thông qua hai cái tài khoản ngân hàng này với số tiền trên. Sau khi đã thanh toán, chúng ta kiểm tra cái hộp thư email của mình ha, thì chúng ta sẽ được nhận thông báo đơn hàng đang chờ xử lý ha. Và sau khi được duyệt thanh toán cho đơn hàng của mình thì chúng ta sẽ quay trở lại, chọn cái tên của mình đây và chọn danh sách dịch vụ, chọn tiếp vào hosting ở chỗ này. Chúng ta nhấn vào hosting. Chúng ta sẽ thấy được cái gói hosting mà chúng ta vừa đăng ký lúc nãy ở đây ha. Và nhấn vào đăng nhập, nhấn chuột trái vào đăng nhập, hoặc có thể nhấn chuột phải vào đăng nhập và chọn mở đường liên kết trong tab mới ha. Chúng ta sẽ mở ra cái trình cPanel này, chúng ta kéo xuống dưới để đi vào cái phần đó là software, có cái web web manage này. Chúng ta sẽ nhấn chuột trái vào hoặc chuột phải mở đường liên kết mới để cài đặt web web cho mình. Ở đây chúng ta sẽ có một cái bảng quản lý ha, để cài đặt phiên bản 6.1 tên miền của mình. Chúng ta chọn http //, ha. Rồi site name, site description chúng ta chứ để theo mặc định, và chúng ta đặt admin user name và cái admin password gồm chữ Hường, chữ Hoa, số ký tự đặc biệt trên 14 ký tự là được, và admin email sẽ tự động điền cho chúng ta ha. Những phần ở trên đó chúng ta để mặc định hết. Sau đó chúng ta chọn cái email chỗ này, sau đó nhấn vào install. Email đó là để nhận các thông báo về cập nhật thôi. Sau khi nhấn vào install thì chúng ta chờ cái ống này nó đầy là chúng ta đã cài đặt cái web của mình thành công. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra thành quả sau khi cài đặt web. Chúng ta mở trang web của mình lên ha. Rất là nhanh chóng. Và ở đây là đường link ở khu vực quản trị ha. Đây là khu vực quản trị website của mình, có cái đuôi là wp-admin gắn đằng sau cái tên miền của mình. Sau khi hoàn thành xong phần 1 khởi tạo trang web thì bây giờ chúng ta sẽ vào phần 2 bắt đầu xây dựng website bán hàng. Trang web thương mại điện tử của bạn từ con số 0, chúng ta sẽ nhập liệu một mẫu trang web có sẵn và sau đó chúng ta sẽ chỉnh sửa nó, tự tay làm chủ chính trang web bán hàng của mình qua video hướng dẫn này. Nếu như bây giờ chúng ta muốn đăng nhập vào quản trị admin ở trên một cái máy tính, cái laptop khác, hay là ở trên một trình duyệt khác với cốc thì chúng ta đăng nhập như thế nào? Và đây là tên miền của mình ha. Chúng ta sẽ thêm cái phần đuôi vào. Cái phần đuôi cho tên miền đó là wp-admin nữa. Chúng ta sẽ được đưa đến cái phần là đăng nhập. Chúng ta điền username và password, nhấn vào Remember Me. Username password lúc nãy ở phần 1 bước 2 chúng ta có cài đặt web. Cho khi điền username password chúng ta nhấn vào login và chúng ta nhấn lưu mật khẩu ở trên trình duyệt ha. Ở
trang quản trị admin. Chúng ta chọn vào setting, chọn vào general. Tiếp đến chúng ta sẽ thay đổi cái site title. Thay đổi cái phần mô tả ha. Tiếp đến nữa chúng ta sẽ thay đổi ngôn ngữ site language. Chúng ta nhấp vào cái mũi tên này để mở cái cuộn này xuống, chúng ta kéo xuống dưới cùng ha. Chúng ta chọn vào tiếng Việt và chọn tiếp cái time zone là cái múi giờ tại Việt Nam mình. Chúng ta kiếm cái UTC-7 ha, tích chọn là được. Còn cái ngày format, cái đây format này chúng ta định dạng cái ngày theo là Diamond Year. Sau đó nhấn vào Save Change để lưu các thông tin vừa chỉnh sửa lúc nãy. Đó, và đây chúng ta đã được dịch tất cả sang tiếng Việt ha. Đó. Và chúng ta cũng download lại cái trang của mình. Chúng ta đã có cái tên cửa hàng trực tuyến uy tín. Đó. Ở cái phần tên website này. Tiếp tới nữa chúng ta sẽ đến phần giao diện, chọn giao diện để thêm một cái giao diện mới của mình. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cài một cái đùm, đó là Acha. Sau khi gõ từ khóa và tìm ra, chúng ta nhấn vào nút cài đặt ở chỗ này để cài đặt cái theme Acha này vào website của mình. Sau khi cài đặt xong, chúng ta nhấn tiếp tục vào kích hoạt. Vậy là chúng ta đã kích hoạt cái đùm này thành công. Chúng ta di chuột ở phía trên này, chúng ta nhấn vào Get Start. Và được đưa đến cái giao diện này. Để bắt đầu chúng ta nhấn vào Build Your Website Now. Chúng ta chọn Elementor. Ở đây chúng ta có rất nhiều giao diện ha, giao diện mẫu. Những cái giao diện mà không có cái nút màu vàng, cái thẻ Premium thì chúng ta đều có thể chọn và sử dụng. Ở đây chúng ta có e-commerce là website thương mại điện tử ha. Chúng ta nhấn vào e-commerce và chúng ta lăn chuột xuống bên dưới tìm kiếm coi có những cái mẫu nào nó đẹp thì chúng ta tích chọn và sử dụng. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng đó là Competitor ha. Chúng ta nhấn vào Competitor và Skip and Continue, tích chuột trái vào đây. Sau đó nhấn vào Continue để cài đặt. Ở đây chúng ta sẽ điền cái tên của mình, cái email và chọn đồng ý dưới ha, beginner. Ở đây chúng ta chọn tên và địa chỉ email của mình. Sau đó chọn myself. Myself là cho chính bản thân tôi ha.
tiếp tục chọn Submit and Build đó, và đợi cho cái ống này nó đầy, tức là đang trong quá trình cài đặt menu, cài đặt plugin. Sau khi thành công 100% là chúng ta sẽ được đưa đến cái trang chúc mừng này, Congratulations. Chúng ta nhấn vào View Your Website. Đây là giao diện mà chúng ta vừa nhập vào website của mình ha. Một cái website về mỹ phẩm, về cosmetic. Giao diện rất là đẹp, rất là tuyệt vời. Đó, ở cái phần sau các bạn sẽ được mình hướng dẫn thay đổi những cái chữ, những cái ảnh ở trên trang web của mình. Và phần thông tin ở dưới, nội dung ở giữa và đầu trang. Và trước khi xem video này, hãy xem trang web của chúng ta sẽ xây dựng trông như thế nào. Các bạn có thể tạo trang có những sản phẩm như thế này, sau đó mình sẽ tạo cái trang như thế này, và mọi người có thể thêm sản phẩm vào giỏ hàng của họ, và họ có thể thanh toán cho bạn thông qua trang web bán hàng của bạn và mua sản phẩm từ trang web thương mại điện tử của bạn bằng cách tiến hành thanh toán và điền thông tin thanh toán ở cột bên trái và kiểm tra lại đơn hàng ở cột bên phải, hình thức chuyển khoản ngân hàng và trả tiền mặt. Vì vậy, chúng ta sẽ bắt đầu với các bước đơn giản nhất dành cho bạn. Sau khi hoàn thành phần 2, nhập dữ liệu mẫu có sẵn, thì bây giờ đến phần 3, các bạn sẽ bắt đầu sử dụng website bán hàng của mình. Chúng ta sẽ bước đến đó là cài đặt cửa hàng trên website của mình. Bây giờ cùng theo chân của mình bước vào phần 3, đó là thiết lập phần cửa hàng online của các bạn. Đầu tiên chúng ta sẽ xóa tất cả các sản phẩm mẫu, sản phẩm demo mà khi nhập cái trang web mẫu này vào nó sẽ nhập luôn. Thì ở cái phần shop này đó, chúng ta chọn trên menu, chúng ta chọn vào cái shop ha, là cái trang cửa hàng. Chúng ta thấy có cái sản phẩm ha ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ xóa nó, thì xóa bằng cách nào? Đây là giao diện của khách hàng ha. Để xóa nó thì chúng ta cần phải truy cập vào cái phần đó là quản trị của admin. Đó là phần quản trị của chúng ta ha, chỉ có chúng ta mới có cái hành ở trên này. Rồi chúng ta chọn vào, mở đường liên kết mới hoặc nhắn trực tiếp vào ha. Chúng ta gửi xuống đây, chọn sản phẩm, tất cả sản phẩm. Ở đây chúng ta tích chọn cái ô này đó, để chọn hàng loạt tất cả sản phẩm của mình, bao gồm 8 sản phẩm ha. Chúng ta chỉ có 8 sản phẩm, 8 mục. Chúng ta chọn vào cái hệ hành động, chọn bỏ vào thùng ghét và nhấn áp dụng, là 8 sản phẩm này sẽ được bỏ vào thùng ghét. Và ở đây chúng ta đã xóa thành công. Bây giờ chúng ta sẽ thêm sản phẩm mới vào trang web của mình, chọn thêm mới ở bên này, nhập tên sản phẩm của các bạn vào đây. Đó. Để viết hoa chúng ta nhấn Shift ha, Shift và chọn ký tự là sẽ viết hoa. Sau đó chúng ta kéo xuống đây phần dữ liệu sản phẩm. Ở phần chung này chúng ta chọn giá bán là 40.
Ở đây giá khuyến mãi là thấp hơn ha, phải chọn cái giá thấp hơn chúng ta mới chọn được, còn không sẽ bị thông báo là nên chọn cái giá thấp hơn. Chúng ta chưa có cài đặt tiền tệ, chúng ta tạm thời sẽ để cái giá là dạng là đô la. Ở đây phần kiểm tra kho hàng, chúng ta có thể chọn một cái mã cho sản phẩm của mình ha. Đó, để dễ quản lý. Còn không thì bỏ qua thôi cũng được, chỉ cần đăng sản phẩm, đăng giá ở chỗ này thôi là được. Tiếp đến nữa là phần mô tả ngắn của sản phẩm. Là cái phần ở dưới cái giá của mình. Ở đây mình sẽ copy ha và dán một cái đoạn mô tả mẫu. Sau đó chúng ta sẽ đến thiết lập các hình ảnh nè. Chúng ta có album hình ảnh sản phẩm, chọn tập tin, chọn cái ảnh sản phẩm mà chúng ta đã chuẩn bị trước, nhấn chuột trái kéo thả vào đây, rồi cái dùng tải thêm này đó là tự động tải lên, và chúng ta nhấn vào dấu X để tắt đi và nhấn vào thêm vào thư viện ha. Thư viện là mấy cái ảnh nhỏ nhỏ ở phía dưới. Tiếp tục chúng ta sẽ đến chọn một cái danh mục sản phẩm cho cái sản phẩm này. Nếu có danh mục rồi thì chúng ta cứ tích chọn cho danh mục đó. Tuy nhiên chúng ta có thể thêm danh mục mới tại đây ha. Danh mục là nước hoa. Đó. Ở phần danh mục cha chúng ta để mặc định. Đó. Sau đó nhấn vào thêm danh mục mới. Để thêm danh mục này vào danh sách các danh mục sản phẩm. Ở phần ảnh sản phẩm là cái phần ảnh ở phía trên nè. Đó, chúng ta có thể tắt cái album hình ảnh sản phẩm đi và chọn cái ảnh sản phẩm. Đó. Ở media chúng ta chọn ảnh sản phẩm có sẵn và thêm vào ảnh sản phẩm. Đây là cái ảnh đại diện của sản phẩm của mình. Sau đó nhấn đăng. Sau khi thêm sản phẩm mới vào cửa hàng thành công thì chúng ta sẽ nhấn vào cái phần shop này, cái menu, thì chúng ta sẽ thấy sản phẩm chúng ta mới thêm lúc nãy vào đây. Chúng ta nhấn vào xem sản phẩm thì ở đây chúng ta thấy cái định dạng tiền tệ đen là đô la ha. Thì chúng ta sẽ đi cài đặt nó lại thành Việt Nam đồng như thế nào. Ở phần admin chúng ta chọn WooCommerce, chọn cài đặt. Các bạn sẽ được đưa đến cái trang này ha, gồm địa chỉ cửa hàng. Chúng ta kéo hết xuống dưới luôn. Ở phần tùy chọn tiền tệ, ở dòng tiền tệ ta chọn tích vào mũi tên này để kiếm cái Việt Nam. Tuy nhiên chúng ta có thể gõ ở đây là Việt Nam thì chúng ta sẽ thấy đồng Việt Nam đây. Chúng ta sẽ chọn vị trí tiền tệ là ở bên phải ký tự. Ở đây chúng ta sửa lại là dấu chấm ha. Dấu cách phần hợp phân chúng ta đổi thành dấu phẩy. Số chữ số phần hợp phân chúng ta chọn số 0 ha. Rồi sau đó nhấn lưu thay đổi. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra cái thành quả của mình ở cái trang giao diện của khách hàng. Thì chúng ta chọn vào F5 hoặc là nhấn vào đây để load là trang ha. Đó, chúng ta đã thay đổi tiền tệ. Tuy nhiên lúc nãy chúng ta để là 34 thì sẽ ra 34 đồng thôi. Chúng ta để 34.000 thì sẽ ra 34.000 ha. Bây giờ ở thiết lập cửa hàng chúng ta sẽ
thiết lập phương thức thanh toán ha. Chúng ta cũng nhấn vào cái quy trình mà khách hàng đặt này, tiến hành thanh toán. Bên trái là phần điền thông tin thanh toán. Ở bên này có cái mục không có hình thức thanh toán nào được thiết lập, thì chúng ta sẽ thiết lập cái hình thức thanh toán này. Và cũng ở trang admin chọn WooCommerce, chọn cài đặt, chúng ta chọn cái thẻ là thanh toán. Ở đây rất là nhiều hình thức thanh toán ha. Thì chúng ta ở Việt Nam chúng ta cài hai cái hình thức thanh toán này là chuyển khoản ngân hàng, tích vào đây để bật lên ha. Cái nút này khi bật lên nó sẽ chuyển màu là màu tím. Trả tiền mặt khi nhận hàng, chúng ta cũng lít vào tương tự ở chuyển khoản ngân hàng, và chúng ta cần cài đặt cái chuyển khoản ngân hàng, thêm thông tin ngân hàng của mình vào ha, để khách hàng chuyển khoản. Đó, tiêu đề mô tả chúng ta giữ nguyên. Ở phần thông tin tài khoản này chúng ta ghi tên tài khoản ngân hàng của mình, số tài khoản và tên ngân hàng của mình. Đó, còn 3 cái cột sau thì chúng ta chỉ để trống, và sau đó nhấn lưu thay đổi. Nhấp vào đây để tải lại trang. Đó, vậy là chúng ta đã thực hiện được thêm cái phần hình thức thanh toán chuyển khoản ngân hàng và trả tiền mặt khi nhận hàng ở cái trang thanh toán rồi ha. Phần này chúng ta sẽ có cái phần thông tin thanh toán trường như thế này ha, tên công ty, quốc gia Mỹ, địa chỉ, zip code, bang, California. Thì chúng ta sẽ tắt thế nào? Chúng ta sẽ bật tắt trường thanh toán bằng cách chọn cài mới ở phần quản trị ha. Sau đó chúng ta nhấn vào tải login lên và chọn tiếp. Ở phần mô tả mình có để cái đường link để tải cái login này ha, WooCommerce checkout field, và chọn cài đặt, nhấn kích hoạt login. Vào WooCommerce chọn checkout field, chúng ta có bản Go và bản cơ bản, thì mình chỉ chia sẻ cho các bạn cái bản Go ha. Ở đây có tất cả các field ở trên trang thanh toán. Việc của chúng ta là chọn vào cái trường thanh toán, cái field mà chúng ta muốn ẩn nó đi thì chúng ta sẽ tích chọn ha. Ở đây chúng ta chọn cái trường thông tin là last name, chọn disable, remove check, chọn billing company, chọn địa chỉ thứ hai, billing address, billing board code, chọn disk remove và chọn save chain để lưu. Sau đó chúng ta qua cái giao diện của khách hàng ha, lót là cái chain, và đây là thành quả mà chúng ta có được. Trong quốc gia này chúng ta muốn ẩn thì chúng ta ẩn luôn ở cái phần là building city. Đó. Chúng ta nhấn đặt hàng thôi. Thì ở đây chúng ta sẽ trả ra cái trang cảm ơn ha. Cảm ơn bạn, mã đơn hàng, ngày, email, tổng bao nhiêu tiền. Phương thức thanh toán là chuyển khoản ngân hàng, địa chỉ thanh toán. Đó. Rất là tuyệt vời. Thay đổi giao diện mạo của website, chúng ta nhấn vào menu quay trở lại trang chủ ha, và chúng ta sẽ thay đổi ở Who New Look, Beauty, You Know, những cái phần test này sang cái phần thông tin tiếng Việt mà chúng ta mong muốn. Thì ở đây chúng ta chọn vào sửa với Elementor, chúng ta tích chọn ha. Đây là cái giao diện để chúng ta chỉnh sửa cái diện mạo trang chủ của mình.
Bên trái là cái công cụ để chỉnh sửa ha, còn bên phải là giao diện để chúng ta có thể thực hiện vừa chỉnh sửa vừa xem cái sự thay đổi mà chúng ta chỉnh sửa. Chúng ta sẽ chỉnh sửa dòng chữ này trước, tích chọn nha, tích chọn về dòng chữ. Qua bên trái sẽ hiện ra cái ô này, chúng ta bôi đen và xóa đi. Chúng ta bắt đầu ghi vào cái dòng chữ mà chúng ta mong muốn, đó là Black Friday tháng 11. Tiếp đến ở Beauty thì chúng ta sẽ nhấn vào cái bút chì ha. Đó. Chúng ta sửa cái tiêu đề ở đây. Chúng ta cứ bôi đen và sửa lại, làm đẹp cùng Elegant. Bất kỳ văn bản nào mà các bạn muốn, và phần mô tả cũng vậy. Đó, ở đây mình sẽ ghi demo cái chữ nha. Đó, nó sẽ thay đổi ở trên giao diện của mình luôn. Còn chữ View More này là xem thêm, chúng ta dịch sang tiếng Việt. Đó, nhắc vào cái bút chì sẽ hiện qua cái chỗ văn bản này ha, bôi đen xóa cái View More đi và sửa thành tiếng Việt là xem thêm. Còn cái liên kết này là cái phần liên kết ẩn dưới cái nút, mà khi khách hàng nhấn vào cái nút xem thêm sẽ được chuyển hướng đến cái trang đó. Thường thì chúng ta sẽ cho khách hàng chuyển hướng đến cái trang là trang cửa hàng ha. Bây giờ chúng ta truy cập vào trang chủ của mình để lấy cái đường link của trang cửa hàng. Đó, đây là đường link. Chúng ta nhấn chuột phải ha, sao chép, quay trở lại cái phần chỉnh sửa lúc nãy, bỏ dấu hằn đi và dán vào cái đường link. Sau đó chúng ta nhấn cập nhật ở dưới này. Cứ 2-3 thao tác chỉnh sửa thì chúng ta cập nhật đây ha. Đó. Phòng trường hợp thì chúng ta đã chỉnh sửa nhiều quá rồi mà chúng ta bị mất mạng, hay là laptop hết pin, hay là vì lý do nào đó mà chúng ta quên, thì nó lãng phí thời gian của mình. Đó. Và tương tự các cái section khác, các cái khung khác thì chúng ta cũng chỉnh sửa tương tự ha. Đó, chứ nhấn vào cái bút chì sửa cái cảm nhận này, hoặc là sửa cái testimonial này, thì nhấn vào bút chì và qua bên cột bên trái sẽ chỉnh sửa. Khách hàng hài lòng 100% hay là cảm nhận của khách hàng ha. Our happy client là khách hàng hạnh phúc. Chúng ta có thể chỉnh sửa theo ý mà chúng ta muốn, hay là phản hồi từ khách hàng, ý kiến khách hàng dành cho cửa hàng chúng tôi, hay là góp ý. Chúng ta sử dụng từ ngữ nó phù hợp với business của mình ha. Ở phần cảm nhận của khách hàng, chúng ta sẽ ghi cái nội dung nó hay một chút. Khách hàng nói tốt về cửa hàng của mình mà. Nhân viên tư vấn nhiệt tình, rất nhiệt tình, sản phẩm sử dụng ưng ý. Mình sử dụng sản phẩm rồi rất thích, hay là mình đã nhận hàng rồi, giao hàng rất nhanh, đóng gói rất kỹ. Mình đã đến cửa hàng, cách phục vụ của nhân viên rất chu đáo và quan tâm
đến khách hàng ha. Rồi tiếp tục đến cái hình chọn ảnh, chúng ta nhấp vào chọn ảnh thì ghi chuột vô cái ảnh ha. Đó, ở tải file để tải lên những cái ảnh khách hàng mà chúng ta đã chuẩn bị trước. Nhấn vào tràn media hoặc là chọn những cái ảnh có sẵn ở trên website. Tên chúng ta sửa là cái tên Việt Nam nhưng mà nó cũng mỹ mỹ một chút ha. Đó. Rồi sau đó nhấn cập nhật. Chúng ta quay trở lại trang chủ, và đây là những gì mà chúng ta đã thay đổi lúc nãy ha. Đây, khách hàng, hàng ngàn khách hàng hài lòng. Còn những cái dòng chữ mà chúng ta không có biết dịch nó sẽ nghĩ thế nào, test rồi đích là nghĩ thế nào, chúng ta cởi vào Google gõ translate.google.com thôi để phôi đen và sao chép qua trang của Google dịch. Chúng ta chọn Anh ngữ, dịch sang tiếng Việt, còn trên V vào đây ha. Ở đây Google chỉ dịch đại khái ha. Chúng ta cần sửa lại cho nó phù hợp với cái bản xứ của mình, đó là ở Việt Nam. Đôi khi có những từ ngữ mà chúng ta dịch sang tiếng Việt nó không có phù hợp lắm. Lattice của đất là sản phẩm mới nhất ha. Thì chúng ta cảm thấy ok thì chúng ta vào cái phần chỉnh sửa ở cái tab đầu tiên này. Đó, kéo xuống ngay chỗ cái section, chúng ta tắt cái hoa tiêu này đi cho gọn. Đó, chọn cái bút chì, sửa cái phần let list rồi đất này thành cái sản phẩm mới nhất. Còn ở dưới dòng chữ dưới này chúng ta chưa có cái văn bản nào để ghi, chúng ta chỉ xóa đi cũng được, không có nhất thiết là để mà chúng ta viết gì chúng ta chỉ xóa đi, không sao cả. Rồi sau đó nhớ nhấn cập nhật nha các bạn. Chúng ta sửa mà chúng ta không có cập nhật thì chúng ta không có lưu đâu. Đó, rồi tiếp tục sign up the markup fan group, đăng ký tham gia câu lạc bộ của chúng tôi. Hay là có thể sửa thành đăng ký nhận các từ cửa hàng chúng tôi. Sau đó chúng ta nhấn cập nhật. Quay trở lại trang chủ, nhấn F5 để lót lại trang ha. Đó, giao diện người dùng đã xuất hiện ha. Sản phẩm mới. Và ở đây chúng ta sẽ thay đổi cái dòng chữ chỗ giới thiệu cái sản phẩm mới này. Đó, chúng ta giới thiệu những sản phẩm mới của cửa hàng. Chúng ta cũng chỉnh sửa cái phần test, cái phần chữ này tương tự như hồi nãy giờ mình hướng dẫn. Sản phẩm mang lại sự trải nghiệm tuyệt vời đối với nhiều người. Rồi chấm chấm, chúng ta có thể ghi dài hơn. Và cái nút này cũng vậy, chúng ta sửa lại cái nút này. Đó, cái nút này thì chúng ta đi đến cửa hàng nha, chúng ta nhấp chuột phải vào cái sản phẩm, sao chép địa chỉ liên kết của sản phẩm đó. Đó, để thì khách hàng nhấn vào cái nút xem thêm này. Đó, rồi dán vào cái phần liên kết ha. Nhấn vào cái nút xem thêm này, khách hàng sẽ được dẫn đến cái sản phẩm mà chúng ta mới ra mắt. Nhấn cập nhật.
Bây giờ chúng ta sẽ thay đổi cái ảnh này, ghê chuột vào nút 6 chấm này, rồi sẽ chọn cái kiểu. Ở đây chúng ta sẽ có cái ảnh nè, nhấn vào chọn ảnh, tải cái file lên, chọn tập tin, đến cái thư mục mà có chứa cái ảnh sản phẩm chúng ta đã chuẩn bị từ trước cho cái sản phẩm Gamaki này, nhấn chuột trái và thả vào cái vùng này. Đó, chúng ta đóng cửa sổ này lại, chèn vào media. Rồi ở đây chúng ta cần chỉnh sửa thông số ha. Đó, chỉnh sửa thông số như thế này sẽ thu gọn cái sản phẩm của mình lại, kích thước tự động, kích thước chứa, kích thước chứa là chứa gọn trong cái vùng ha. Rồi sau đó nhấn cập nhật qua trang chủ, reload lại cái trang của mình bằng cách nhấn F5 hoặc là nhấn vào biểu tượng reload. Đây, và đây là thành quả. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện thay đổi cái logo. Ở đây chúng ta chọn vào Customize ở cái hành menu top 3 ở trên này ha. Rồi sau đó chúng ta sẽ gơi chuột vào cái vị trí logo, nhấn vào cái bút chì ha. Đó, chúng ta sẽ thấy hiện ra cái mục logo bên trái này. Chúng ta chọn thay đổi ảnh, chọn tải file, chọn tập tin, và chúng ta đã chuẩn bị một cái file logo này. Nhấn chuột trái kéo thả vào cái vùng tải lên ha. Rồi chúng ta chọn cancel để đóng cửa sổ đi, chọn cái ảnh, và chúng ta đã có cái sự thay đổi. Và cái phần file logo này mình sẽ để cái file Photoshop này ở dưới cái đường link để tải ha. Chúng ta tải về và thay đổi cái phần test ở trên cái logo này thôi. Nhấn Ctrl Alt Delete để lăn chuột để zoom to lên. Đó, chúng ta có thể thay đổi cái test này bằng cái tên cửa hàng của mình. Phím tắt là chữ T ha, xong rồi nhấn vô cái phần test. Đó, thay đổi xong chúng ta tích vào cái dấu tích ở trên, thay đổi màu sắc ha nếu chúng ta muốn, còn không thì thôi sẽ để màu trắng. Rồi sau thay đổi xong rồi chúng ta cần lưu cái ảnh này về, chọn vào file CLS, chúng ta đặt tên khác ha, không có trùng với cái tên của file cũ. Rồi chọn PNG ha, chúng ta đã có cái file logo ở đây, và chúng ta cứ thực hiện thay đổi cái logo mới cho mình như hồi nãy giờ mà mình đã làm. Tiếp đến nữa là chúng ta thay đổi cái giỏ hàng này, nhấn vào bút chì cái bên giỏ hàng ha. Đó, chúng ta có thể chọn cái icon bất kỳ. Chúng ta có 3 cái hình thái icon, 3 cái kiểu. Chúng ta có thích chọn hoặc không thích chọn cái số 0 nhỏ trên này. Đó, chúng ta chỉ chọn, hay sự thay đổi ở bên đó thì chúng ta cứ quan sát thấy cái nào thích hợp, phù hợp với mình thì mình chọn. Đó, cái size in cap này là khi nhắm vào, đó, nó sẽ mở ra cửa sổ bên hông. Chúng ta nhấn đăng khi đã hài lòng với chỉnh sửa ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thay đổi cái menu. Chúng ta sẽ đăng nhập vào cái trang quản trị admin ha. Chọn giao diện, ở giao diện ta chọn menu. Ở đây chúng ta chú ý chọn menu để sửa. Tích chọn vào context này, chọn menu, primary menu, chọn. Ở đây chúng ta có 5 cái menu. Chúng ta sửa nó thành tiếng Việt ha. Tích chọn những mũi tên nhỏ này, sửa thành trang chủ.
Rồi đóng lại cho nó gọn. Phần shop thì chúng ta sửa thành cửa hàng, khách hàng, giới thiệu, contact là liên hệ. Sau khi chỉnh sửa thành tiếng Việt xong, chúng ta muốn thay đổi vị trí, nhấn chuột trái, kéo giữ kéo ra kéo vào. Nếu cùng cái hàng thì sẽ cùng cấp với nhau. Đó. Và nhấn lui menu. Chúng ta quay trở lại trang chủ mở trang chủ lên. Đó. Và đây là thành quả chúng ta có được. Chúng ta tiếp tục đến Customize. Mở trang tùy biến ra để thay đổi cái phần footer, phần chân trang website của mình. Chúng ta thay đổi cái mục Content Detail này trước. Nhấn vào bút chì. Cái tên menu này chúng ta sửa lại để chúng ta dễ dàng quản trị. Rồi tiếp đến 3 cái thông tin này, nhấn vào cái mũi tên, đổi cái số điện thoại lại. Đây là cái tên hiển thị còn cái URL là cái đường link. Theo TL 2 chấm theo. Rồi copy số điện thoại, dán kế bên 2 chấm. Đó. Rồi đóng lại. Tiếp đến email. Sửa cái email mặc định thành email của mình. Rồi ở URL này chúng ta điền là mail to 2 chấm. Copy cái mail của mình, dán vào cái URL này. Đóng cửa sổ lại và sổ cái địa chỉ dưới ra Đây là địa chỉ. Chúng ta sẽ điền địa chỉ trụ sở, địa chỉ văn phòng cửa hàng của mình. Còn cái URL này chúng ta vào cái map.google mở cái thẻ mới. Chúng ta chọn cái logo của mình. Rồi đến đây chúng ta chọn vào share, link, copy cái link này, nhấn chuột trái copy rồi quay trở lại cái tùy biến lúc nãy. Chúng ta Ctrl V vào cái URL và nhấn đăng. Bây giờ chúng ta sẽ sửa tiếp cái cột ở bên phải này. Chúng ta đổi tên thành liên kết. Nhãn điều hướng chúng ta chọn là giao hàng và hoàn tiền. Chúng ta để cái đường link chính sách của mình vào đây Còn không chưa có thì chúng ta có thể xóa cái mục này đi, sau này có chúng ta thêm vào sau. Hoặc là chúng ta chỉ để đó, chúng ta không có để đường link. Thường đường link sẽ là HTTPS, cái tên miền của mình. Rồi sau đó giao hàng và hoàn tiền Đó. Cách nhau một dấu cách và không có dấu. Sau đó chúng ta đóng lại. Tiếp tục đến cái contact là liên hệ.
chúng ta sẽ quay qua giao diện khách hàng, nhấp chuột phải vào cái menu ha, chuột phải vào liên hệ hoặc chuột trái để copy cái đường link này, dán cái đường link của cái trang liên hệ vào đây đó, đóng cái cửa sổ lại cho nó gọn. Còn cái customer service này chúng ta sửa thành cái gì chúng ta chưa có thì chúng ta xóa đi thôi đó. Xóa bỏ, chúng ta nhấn đăng. Tiếp tục đến những cái social media ha, những cái mạng xã hội của mình, nhấp vào cái bút chì, con mắt này chúng ta tắt mở này. Tắt là có dấu chéo ha đó. Còn muốn thay đổi thông tin thì làm như thế nào, chúng ta tích chọn vào cái Facebook này làm demo thử ha đó. Sổ ra có cái đường link ở dưới này, chúng ta điền https:// hoặc web facebook.com và đường link Facebook của mình. Tiếp đến nữa ta có mấy cái mạng xã hội ở cái nền tảng khác, Telegram chẳng hạn, ta tích chọn đây ha, rồi add cái social icon này vào, rồi chọn vào cái Telegram để mở ra để điền cái đường liên kết vô đó, cái đường liên kết của tôi ở trên Telegram. Rồi chúng ta nhấn đăng, chúng ta quay ra trang chủ ha, chúng ta kéo xuống dưới đó, qua đây là thành quả. Thì cái phần chân trang với đầu trang thì tất cả trang nào cũng thay đổi theo hết, không nhất thiết là phải là trang chủ. Bây giờ chúng ta test mấy cái nút đó, email, số điện thoại, địa chỉ sẽ chuyển hướng đến cái bản đồ của mình ha, rất là tuyệt vời. Còn ở đây là giao hàng hoàn tiền, liên hệ sẽ chuyển hướng đến cái trang contact của mình, các cái icon Facebook đó. Ở trang cửa hàng chúng ta có cái hành bên là cái bộ lọc ha, bộ lọc và cái bộ lọc category. Lọc giá chưa có tiếng Việt thì chúng ta phải thay đổi như thế nào? Ở trang quản trị admin, WP admin, chúng ta sẽ đến cái phần đó là giao diện, chọn widget. Đến đây chúng ta đóng cái hộp thoại, tích dấu X và kéo xuống dưới. Rồi các bạn có thấy cái phần đó là WooCommerce Sidebar ha, WooCommerce Sidebar, chúng ta tích vào cái mũi tên này để mở ra. Chúng ta nhấp vào khôi phục blog, và chúng ta nhấp chuột trái vào ha, nhấp chuột trái vào để chỉnh sửa, thay đổi cái ngôn ngữ Việt Nam của mình đó, lọc theo giá. Còn filter by category chúng ta sửa lại thành danh sách, danh mục sản phẩm hoặc là danh mục sản phẩm cũng được đó. Rồi sau khi chỉnh sửa xong hai cái tiêu đề của cạnh bên, chúng ta nhấn vào cập nhật ở trên này, quay qua giao diện người dùng, chúng ta nhấn tải lại trang hoặc F5. Rồi và đây là thành quả của chúng ta ha. Và bây giờ chúng ta đã có một trang web thương mại điện tử hoàn chỉnh. Vì vậy hãy tạo trang web thương mại điện tử của bạn ngay. Tất cả những gì chúng ta cần làm đó chính là khởi chạy trang web của bạn trước tiên bằng cách đăng ký tên miền và hosting của bạn, sau đó nhập trang thương mại điện tử mẫu, tiếp đến thiết lập cửa hàng của bạn và cuối cùng là thay đổi diện mạo trang web của bạn. Vậy là xong, bạn đã sẵn sàng bắt đầu tạo trang web của riêng mình và bạn chỉ cần nhấp vào đây
nó sẽ đưa bạn đến trang mà chúng ta thấy ở bước đầu tiên. Vậy là chúng ta đã xem qua phần nội dung hướng dẫn của video. Cảm ơn các bạn đã like, bình luận và đăng ký kênh. Mỗi tuần khi có video mới, YouTube sẽ thông báo đến các bạn. Nếu như các bạn có ý kiến và góp ý cho kênh Nguyễn SEO hoặc có điều gì không hài lòng, hãy để lại một bình luận ở dưới video này. Mình sẽ luôn lắng nghe ý kiến của các bạn để mỗi video mới đăng lên kênh ngày một tốt hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu có thắc mắc gì, các bạn hãy liên hệ với mình qua Facebook, Zalo, TikTok và Instagram để có câu trả lời sớm nhất. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.